Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái tip nhỏ, đó là Animation Wizard Rotate theo 3 trục X, Y hoặc Z theo cái sơ đồ thời gian mà mình set up các bạn ha. Đầu tiên ở tab Motion 3D các bạn có thể click chuột phải chọn Create New Motion 3D các bạn ha. Và các bạn sẽ chọn vào Animation Wizard của mình. Và các bạn chọn kiểu là Rotate Model, ở đây mình có một chi tiết ha, thì nó sẽ hiện sáng cái Rotate Model này lên cho các bạn. Mình sẽ chọn Next và các bạn có thể là chọn trục X, Y hoặc Z này theo ý của mình ha. Số vòng quay ví dụ như là 2 vòng theo trục Y ha, cùng chiều kim đồng hồ clockwise. Các bạn click Next ha. Và thời gian của mình ví dụ cho là 8 giây và thời gian bắt đầu của mình là 0. Các bạn click Finish ha, sẽ tạo ra được một cái đơn vị thời gian như thế này. Tiếp tục các bạn chọn Animation Wizard tiếp theo, Rotate Model, các bạn chọn theo trục Z ví dụ như vậy và số lượng là một vòng counterclockwise ví dụ như vậy ha. Next này, thời gian là cho là 5 giây và thời gian bắt đầu là 12 các bạn ha, ví dụ như vậy. Finish. Tiếp tục mình chọn là Animation Wizard Rotate theo trục X chẳng hạn. Mình cho nó là 3 vòng và counterclockwise này, Next này. Mình cho nó là 10 giây luôn và thời gian bắt đầu của mình là 18 các bạn ha, 18 giây. Đây các bạn chọn Finish và mình có thể là zoom nhỏ lại, các bạn thấy các thanh thời gian ha. Và các thanh flash key này các bạn có thể là tùy chỉnh các flash key này theo thời gian theo ý muốn của các bạn ha. Cũng có thể là loại bỏ bớt cái flash key này đây các bạn ha. Và bây giờ các bạn có thể là bấm Calculate để phần mềm tính toán hiển thị cho các bạn ha. Đây nó sẽ quay chậm Chúc các bạn thành công.